Xin chào các bạn. Ở nơi địa đầu Tổ quốc, nơi những dãy núi đá vôi sừng sững, có một tộc người nhỏ bé nhưng lạ lùng đứng lặng lẽ giữa dòng chảy lịch sử. Họ mặc áo thêu tay cầu kỳ và đánh trống đồng như vang vọng hơi thở từ thời xa xưa. Đó là người Lô Lô, một dân tộc Tạng Miến từng len lỏi qua những cánh rừng già ở Vân Nam rồi neo mình nơi cực Bắc Việt Nam. Đến nay, nhóm dân tộc này vẫn tồn tại, sinh sống lặng lẽ và gìn giữ từng văn hóa, khúc hát về một hành trình khai phá vùng đất mới. Và để hiểu rõ hơn về người Lô Lô, các bạn hãy cùng chúng mình tìm hiểu ngay bây giờ nha. Người Lô Lô là ai? Trong bức tranh văn hóa đa sắc tộc của Việt Nam, nơi mỗi dân tộc như một mảnh ghép không thể thay thế của lịch sử đất nước, thì người Lô Lô hiện lên như một gam màu vừa trầm mặc vừa rực rỡ. Ngoài tên gọi quen thuộc, thì ở mỗi quốc gia, nhóm dân tộc này còn có nhiều tên gọi khác. Đó là người Di, Mùn Di, Màn Di, Ô Man, Lu Lộc Màn, La La hay là người Qua La. Họ không có dân số đông, cũng không chiếm một địa bàn rộng lớn, nhưng lại mang theo mình những lớp trầm tích văn hóa và lịch sử, là một trong những tộc người mang dấu ấn cổ xưa nhất ở miền núi phía Bắc Việt Nam. Theo truyền thuyết dân gian của người Lô Lô, thì tổ tiên của dân tộc này bao gồm 7 anh em sinh sống tại vùng đất mà ngày nay thuộc tỉnh Vân Nam, Trung Quốc. Họ di cư về phía Nam, trong đó có 3 người rời Po Hả để đến Việt Nam hiện nay. Tuy nhiên một người không may bị lạc và 2 người còn lại tiếp tục hành trình đến được Đồng Văn, tỉnh Tuyên Quang mới. Tại đây, một người quyết định chọn ở lại, trong khi người kia đến Bảo Lạc, Cao Bằng để sinh sống và khai khẩn đất hoang. Dù câu chuyện ấy có hơi mơ hồ, nhưng cũng phần nào cho thấy người Lô Lô đã có mặt ở khu vực Tây Bắc Việt Nam từ rất sớm và có công trong việc khai khẩn vùng đất này. Về mặt ngôn ngữ thì cấu trúc ngữ pháp và từ vựng của tiếng Lô Lô không tương đồng với các ngôn ngữ Thái Ca Đai như Tày, Nùng hay Hơ Mông miền như Hơ Mông hay Dao, mà nghiêng về một dạng ngôn ngữ đơn lập, giàu âm tiết, mang màu sắc cổ ngữ. Điều đó đưa đến một suy đoán tương đối vững chắc rằng tổ tiên của người Lô Lô vốn không thuộc nhóm cư dân bản địa gốc Nam Á ở Đông Dương, mà là hậu duệ của các nhóm dân cư cổ ở phía Tây Bắc, nhiều khả năng có mối liên hệ với người Di và người Tạng cổ. Xét về nhân chủng học, các nhà nghiên cứu cho biết dân tộc này có liên quan đến người Di ở tỉnh Vân Nam và được xếp vào nhóm ngôn ngữ Tạng Miến, giống như người Hà Nhì, người Cống và người La Hủ, những dân tộc vốn có nguồn gốc từ cao nguyên Thanh Tạng và các vùng phụ cận. Bên cạnh đó, theo lịch sử thì người Lô Lô đến miền Bắc Việt Nam từ khoảng thế kỷ thứ 10. Thời điểm này gắn với sự kiện Đoàn Tư Bình giành quyền làm chủ Vương quốc Nam Chiếu và lập ra Vương quốc Đại Lý, từ đó khiến cho tộc người cũ ở đây nổi dậy nhưng thất bại, khiến cho họ phải chạy tản mát về phương Nam. Đến thế kỷ 12, sau khi tù trưởng người Lô Lô bị sát hại, thì một tướng khác là Lu Ngô Quân đã kéo quân và dân cùng di cư về phía Nam. Sự kiện này đã dẫn đến một cuộc di cư lớn của người Lô Lô đến Đồng Văn để khai khẩn đất hoang. Sang thế kỷ 17, thủ lĩnh Khổng Mìn lại dẫn khoảng từ 5.000 cho đến 6.000 người Lô Lô từ Trung Quốc tràn vào Đồng Văn và Mèo Vạc để sinh sống. Cùng thời gian này, một nhóm khác di chuyển sang phong thổ ở Lai Châu. Quá trình di cư của người Lô Lô không liên tục, có năm họ từ Trung Quốc vào Việt Nam, có năm lại quay về, nhưng có thể thấy họ đã định cư ở nước ta từ rất sớm. Ngoài ra, người Lô Lô cũng có công trong việc bảo vệ biên giới Việt Nam. Tương truyền rằng, Thái úy Lý Thường Kiệt đã hội quân ở đây nhằm biểu dương ý chí và sức mạnh đoàn kết của người Lô Lô, Pu Péo, Mông, Dao và Dáy để cùng nhau chống lại quân xâm lược. Tuy nhiên, chỉ khi đến thế kỷ 18-19, người Lô Lô mới bắt đầu được nhắc đến trong các ghi chép lịch sử. Họ được liệt kê trong các tài liệu địa chí của triều đình nhà Nguyễn như một nhóm dân tộc nhỏ sống rải rác ở vùng cực Bắc Việt Nam. Trong suốt thế kỷ 20, trong các đợt tổng điều tra dân số, người Lô Lô chỉ chiếm khoảng vài nghìn người, khiến cho việc nghiên cứu họ trở nên khó khăn. Các dữ liệu dễ rơi vào trạng thái thiếu sót hoặc là bị nhầm lẫn với các nhóm thiểu số lân cận như là Hơ Mông hay Dao. Nhưng cũng chính sự nhỏ bé ấy lại là điều khiến cho dân tộc này trở nên đặc biệt. Tất cả những dữ liệu từ dân gian cho đến nhân học, từ ngôn ngữ cho đến vật chất đều góp phần phác họa nên một chân dung rõ nét hơn về người Lô Lô, một nhóm dân cư có nguồn gốc sâu xa từ phương Bắc, từ các vùng cao nguyên Thanh Tạng và Vân Nam. Họ không phải là cư dân bản địa theo nghĩa tuyệt đối, nhưng cũng không hoàn toàn là di dân thuần túy, mà là một dạng tàn dư văn hóa, như một nhánh nhỏ bị văng ra từ dòng chảy lớn của lịch sử các dân tộc vùng núi. Họ hiện diện trong im lặng và không ồn ào, nhưng lại là minh chứng sống cho những quá trình di cư, hội nhập và chống đồng hóa của nhiều thế kỷ trước. Trong thời đại hiện nay, khi khái niệm bản sắc dân tộc đang được nhìn nhận một cách kỹ lưỡng hơn,
thì người Lô Lô trở thành một mảnh ghép của di sản lịch sử và văn hóa Việt Nam. Họ vừa là chứng nhân của các đợt di dân xuyên biên giới trong quá khứ, vừa là minh chứng sống cho khả năng duy trì một bản sắc riêng biệt giữa những biến động chính trị và xã hội không ngừng. Địa bàn cư trú. Khác với những nơi sinh sống của người Hơ Mông hay Tày, thì người Lô Lô lại sống ở vùng núi đá Tai Mèo chênh vênh tại phía Bắc như là Đồng Văn hay là Mèo Vạc ở Tuyên Quang, hoặc là những sườn đồi treo leo ở Bảo Lạc của tỉnh Cao Bằng. Nhưng nơi đây không chỉ là biên giới quốc gia về mặt hành chính, mà còn là ranh giới sinh tồn của nhiều tộc người thiểu số, nơi người Lô Lô đã lựa chọn làm chốn định cư suốt hàng trăm năm, có thể là cả thiên niên kỷ. Theo số liệu thống kê từ Tổng điều tra dân số và nhà ở năm 2019, dân số người Lô Lô là khoảng 4.827 người, sinh sống tập trung ở phía Bắc tỉnh Tuyên Quang và Cao Bằng. Trong đó, tỉnh Cao Bằng là nơi tập trung đông nhất với ước tính đạt 2.861 người, chiếm hơn 59%. Dù so với nhiều dân tộc khác thì số lượng người Lô Lô khá khiêm tốn, nhưng điều đó không đồng nghĩa với sự mờ nhạt về bản sắc. Trái lại, chính vì số lượng ít và địa bàn cư trú biệt lập nên họ đã gìn giữ được nhiều nét văn hóa truyền thống, ngôn ngữ và cả lối sống riêng biệt, không dễ hòa tan trong cộng đồng lớn hơn. Người Lô Lô ở Việt Nam hiện nay được chia thành 3 nhóm chính, theo cách gọi và phân loại của các nhà dân tộc học, bao gồm Lô Lô đen, Lô Lô hoa và Lô Lô trắng. Mỗi nhóm có sự khác biệt tương đối về trang phục, phong tục tập quán và địa bàn cư trú, nhưng về cơ bản thì đều cùng chia sẻ một nền tảng văn hóa, lịch sử chung. Đầu tiên là người Lô Lô hoa, họ chủ yếu sinh sống ở phía Bắc Tuyên Quang, đặc biệt là tại xã Lũng Cú, nơi có cột cờ quốc gia biểu tượng. Còn Lô Lô đen phân bổ rải rác hơn, tập trung tại các xã Khâu Sơn và Sơn Vĩ, cùng một số thôn bản của huyện Bảo Lạc thuộc tỉnh Cao Bằng. Riêng nhóm Lô Lô trắng hiện được cho là gần như đã đồng hóa hoặc mất hẳn đặc điểm văn hóa đặc trưng nên có rất ít tài liệu đề cập riêng biệt. Một yếu tố độc đáo trong đời sống cộng đồng của người Lô Lô là họ sống tập trung thành một hệ thống làng bản tương đối biệt lập. Mỗi bản thường chỉ có khoảng từ 20 cho đến 25 nóc nhà, được xây dựng gần nguồn nước và bố trí đất làm nương xung quanh. Còn về nghề nghiệp và sinh kế thì người Lô Lô chủ yếu sống dựa vào nông nghiệp truyền thống. Trên các sườn núi cao, họ làm nương rẫy, trồng ngô, lúa nếp, đậu tương và các loại cây lương thực khác. Tuy nhiên, do điều kiện khí hậu khắc nghiệt nên đất canh tác ít và năng suất không cao, khiến cho họ phải dựa vào chăn nuôi dê, gà, lợn và trâu để duy trì cuộc sống. Khác với người Tày hay người Nùng, vốn có thể trồng lúa nước trên ruộng bậc thang, thì người Lô Lô phải gắn bó với rẫy và các hình thức canh tác bán du canh. Họ cũng thường tự dệt vải, thêu thùa, làm đồ trang sức và trao đổi hàng hóa quy mô nhỏ với các dân tộc lân cận. Người Lô Lô dù sống biệt lập nhưng không khép kín, họ có mối quan hệ trao đổi, giao lưu với các dân tộc Mông, Dao và Pu Péo trong vùng qua các phiên chợ truyền thống như là chợ Đồng Văn, chợ Sùng Là hay là chợ Bảo Lạc. Những phiên chợ không chỉ là nơi trao đổi nông sản hay vải vóc mà còn là không gian văn hóa, nơi người Lô Lô thể hiện bản sắc của mình thông qua trang phục, ẩm thực và âm nhạc dân gian. Tuy nhiên, cũng vì sống biệt lập và dân số ít nên dân tộc này hiện đang phải đối diện với nhiều thách thức, nhất là về bảo tồn văn hóa và sinh kế. Bản sắc văn hóa truyền thống. Trong bức tranh văn hóa đa dạng của các dân tộc thiểu số miền núi phía Bắc Việt Nam, người Lô Lô hiện lên với một bản sắc truyền thống vừa mộc mạc, vừa kỳ lạ, không trộn lẫn với bất kỳ tộc người nào khác. Một trong những biểu hiện rõ nét nhất của văn hóa Lô Lô là hệ thống tín ngưỡng dân gian và lễ cúng. Họ thờ tổ tiên, tin vào linh hồn và rất coi trọng các nghi lễ liên quan đến vòng đời con người, với 3 nghi lễ chính là hiến tế, tưởng nhớ và tiễn đưa. Trong đó, lễ tang của người Lô Lô thường kéo dài nhiều ngày với nhiều nghi thức cầu kỳ nhằm tiễn đưa linh hồn của người đã khuất về với tổ tiên. Trong nghi lễ, tiếng trống đồng vang lên như nhịp dẫn đường cho linh hồn, trong khi người thân và hàng xóm cùng nhau múa vòng theo nhịp, một nghi lễ thiêng liêng vừa mang tính tâm linh, vừa thể hiện sự gắn kết cộng đồng bền chặt. Bên cạnh đó, lễ cầu mưa cũng quan trọng không kém trong đời sống nông nghiệp nhưng lại có sự khác nhau trong cách tổ chức giữa các cộng đồng ở Tuyên Quang và Cao Bằng. Chẳng hạn như ở Tuyên Quang, họ chỉ cúng khi thời tiết khắc nghiệt, khô hạn và thường được làm vào ngày 15, 17 và 19 tháng 3 âm lịch. Còn tại Cao Bằng, lễ được tổ chức vào bất kỳ ngày nào trong tháng 3 âm lịch và do thầy Mo trực tiếp quyết định. Dù khác nhau, nhưng mục đích của buổi lễ đều là bày tỏ lòng biết ơn, cầu mong thần linh có thể bảo vệ bản làng, những cánh rừng và giúp mưa thuận gió hòa để mùa màng tươi tốt. Tiếp theo là buổi lễ Đam Pí.
Đây là nghi lễ cúng tổ tiên quan trọng bậc nhất trong đời sống văn hóa và tâm linh của người Lolo. Buổi lễ này gắn với những sự kiện trọng đại trong cộng đồng như lễ mừng lúa mới, dựng nhà mới hay cưới hỏi. Thông thường, nó sẽ diễn ra vào tháng 7 âm lịch ở nhà trưởng họ, nhưng tùy theo điều kiện mà mỗi dòng họ sẽ tổ chức hàng năm hoặc là cách 2 đến 5 năm một lần. Điểm độc đáo khiến cho đạm pí trở nên đặc biệt là sự xuất hiện của ma cỏ, những nhân vật huyền bí được hóa trang bằng cỏ su, quấn kín khắp cơ thể và đeo mặt nạ chỉ chừa 2 con mắt và miệng. Những con ma này được mời về như các sứ giả của thần linh, họ nhảy múa trong không khí linh thiêng suốt buổi lễ, thường từ 9 giờ sáng đến 5 giờ chiều. Trong suốt thời gian thực hiện nghi thức, họ tuyệt đối không được ăn uống, không nói chuyện và nhất là không được ngã khi nhảy múa, bởi theo quan niệm của người Lolo, chỉ cần một sai sót nhỏ thì cả dòng họ sẽ gặp điều xui xẻo trong năm đó. Ngoài ra, dân ca và điệu nhảy truyền thống của người Lolo cũng phản ánh chiều sâu văn hóa của họ. Họ có nhiều bài hát đối đáp, hát giao duyên trong các dịp lễ hội, Tết cổ truyền hoặc những buổi tụ họp cộng đồng. Mỗi làn điệu dân ca là một câu chuyện, có khi nói về tình yêu, có khi là lời tiễn biệt người thân, hoặc đơn giản là nỗi nhớ núi rừng. Những bài hát ấy thường được thể hiện theo lối hát chậm, sâu lắng, ngập tràn cảm xúc với âm điệu rất riêng và ít lai tạp. Trong đời sống thường nhật, người Lolo cũng có những nét văn hóa giao tiếp đặc sắc, nhất là thói quen uống rượu và mời rượu. Khi khách đến nhà, chủ nhà thường mời rượu nhằm thể hiện một lời chào thân thiện. Họ sẽ nâng chén bằng 2 tay, mỉm cười chân thành rồi uống cạn để thể hiện sự tôn trọng. Văn hóa ẩm thực của người Lolo tuy đơn sơ nhưng mang đậm tinh thần vùng cao. Họ sống chủ yếu bằng ngô, đậu, củ và rau rừng. Cơm thường được nấu từ gạo nếp, ăn kèm thịt các bếp hoặc là cá suối nướng. Đặc biệt, lễ mừng cơm mới là một nghi thức thiêng liêng vào cuối vụ mùa, nơi cả cộng đồng cùng dâng lễ vật, thường là xôi ngũ sắc, rượu ngô và các món tự tay làm để tạ ơn trời đất và tổ tiên đã cho vụ mùa bội thu. Lễ mừng cơm mới không chỉ là dịp sum họp mà còn là cơ hội để các thế hệ gặp nhau, truyền lại phong tục và ngôn ngữ, giữ cho mạch văn hóa không bị đứt gãy. Người gìn giữ trống đồng. Một trong những dấu ấn đặc biệt nhất của người Lolo là việc họ còn gìn giữ và đưa trống đồng vào đời sống văn hóa của mình. Nếu tổ tiên của người Việt đã sáng tạo ra trống đồng H1 hay còn gọi là trống đồng Đông Sơn, thì người Lolo lại sáng tạo ra trống đồng H4 hay còn gọi là trống Lolo. Trong đó, bề mặt trống đồng Đông Sơn nổi bật với hình ảnh ngôi sao 12 cánh ở trung tâm, xung quanh là các vòng hoa văn miêu tả sinh hoạt, lễ hội, chiến thuyền, chim lạc, cảnh người đánh trống và mùa hát, vân vân. Các họa tiết được chạm khắc sâu, bố cục cân xứng, thể hiện tư duy nghệ thuật phức tạp và khả năng luyện kim ở trình độ cao. Còn trống đồng Lolo có kích thước nhỏ hơn, thiên về tính thực dụng trong đời sống tín ngưỡng cộng đồng. Hoa văn thì giản lược nhiều và có nét tương đồng với hoa văn trên trang phục. Loại này cũng có hình ngôi sao 12 cánh, nhưng đan xen là các họa tiết hình học như là đường thẳng song song, vòng chấm và hình người cách điệu, với đường nét gọn và ít tầng lớp thông tin hơn. Ngoài ra, do theo tín ngưỡng phồn thực nên trống của người Lolo cũng phải có đôi, với trống đực nhỏ được đặt ở bên phải, còn trống cái lớn đặt ở bên trái. Khi chơi, người đánh trống cần phải có cả hai loại và đặt đối xứng cách nhau khoảng 30 cm, phối hợp với dùi trống và que gõ để giữ nhịp trong các điệu múa. Đây không chỉ là quy tắc mà còn là biểu hiện của lòng tôn kính với quá khứ và đức tin của tổ tiên. Theo quan niệm của người dân thì tiếng trống cũng được coi là nhịp cầu nối liền giữa thế giới con người với thần linh, giữa hiện tại và quá khứ, nhất là trong các nghi lễ lớn như là lễ tang, lễ cúng tổ tiên hay là lễ cầu mùa, thì tiếng trống đồng vang lên như một nghi thức thiêng liêng không thể thay thế. Trên phạm vi rộng hơn, hình ảnh người Lolo gìn giữ trống đồng cũng là một biểu tượng đầy xúc động về tinh thần bảo tồn văn hóa truyền thống của cộng đồng các dân tộc Việt Nam. Việc một cộng đồng thiểu số nhỏ bé ở miền biên viễn vẫn còn lưu giữ và thực hành văn hóa trống đồng chính là một phần ký ức sống, chứng thực cho sự trường tồn và sức lan tỏa của bản sắc Việt. Trang phục rực rỡ. Trong kho tàng trang phục dân tộc Việt Nam, bộ trang phục truyền thống của người Lolo luôn là một trong những biểu tượng rực rỡ và sống động bậc nhất. Giữa nền đá xám lạnh của núi rừng, những bộ váy sặc sỡ của phụ nữ Lolo như một dải cầu vồng vắt ngang bản làng, khiến bất kỳ ai cũng phải ngỡ ngàng trước sự kỳ công và niềm tự hào văn hóa ẩn chứa trong từng đường kim mũi chỉ. Không giống với những dân tộc chọn sự tối giản, người Lolo lại đề cao tính phô bày trong trang phục. Áo của phụ nữ thường ngắn, bó sát, tay dài, có gắn nhiều tua rua và miếng vải hình tam giác. Đi cùng với đó là chiếc váy xòe, được xếp ly kỹ lưỡng và trang trí bằng hàng trăm mảnh vải nhỏ ghép lại.
Cách phối màu cũng rất ấn tượng, từ đỏ rực, vàng chói, xanh lam đến tím than, tạo nên một tổng thể rực rỡ nhưng không hề rối mắt. Trong đó, bộ trang phục nữ giới của nhóm Lolo Hoa, nổi bật với quần áo sặc sỡ và thêu tay thủ công công phu, đã được đánh giá là một trong những bộ trang phục dân tộc đẹp và phức tạp nhất còn tồn tại ở Việt Nam. Đây cũng là một biểu tượng văn hóa sống động, mang theo thông điệp của bản sắc, tín ngưỡng và cái đẹp được quan niệm một cách đầy riêng biệt. Một bộ váy áo của người phụ nữ Lolo có thể mất từ vài tháng cho đến cả năm để hoàn thành. Tất cả đều được làm thủ công, từ dệt vải, nhuộm màu cho đến thêu thùa và đính kết các hoa văn hình học bằng tay. Trong khi người Lolo đen lại thường mặc áo được may bằng vải màu đen tràm và thêu hoa văn cầu kỳ. Phần áo ngắn để hở bụng, hai ống tay dài và hẹp được làm từ vải màu xanh, đỏ, tím, vàng, vân vân. Thông thường sẽ có tới 9 màu khác nhau. Đây là nhóm bảo tồn tập quán rõ nét nhất, với trang phục chủ yếu là màu đen, điểm họa tiết hình học sắc sảo. Họ sống xen kẽ với người Hơ Mông nhưng vẫn giữ một bản sắc rất riêng. Riêng trang phục nam của người Lolo có phần đơn giản hơn, đó là kiểu áo nam thân ít hoa văn hơn và mặc cùng với quần ống rộng. Ở người Lolo Hoa, hàng cúc ở trên áo được đính dọc, còn đối với người Lolo đen thì cúc lại chạy ngang, một chi tiết nhỏ nhưng thể hiện sự khác biệt tinh tế giữa hai nhóm. Trang phục truyền thống của người Lolo không chỉ được mặc trong dịp lễ hội hay là dịp trọng đại, mà nhiều nơi còn duy trì mặc hàng ngày như một hình thức biểu thị lòng tự hào và sự trung thành đối với cội nguồn văn hóa. Vì thế, việc gìn giữ trang phục truyền thống không đơn thuần là giữ lại một kiểu dáng hay là kỹ thuật may vá, mà là bảo vệ một phần ký ức dân tộc, nơi từng mảnh vải được nhuộm bằng thời gian, từng hoa văn là lời kể chuyện bằng chỉ và kim. Hôn nhân truyền thống. Trong đời sống văn hóa của người Lolo, hôn nhân truyền thống không chỉ đánh dấu sự khởi đầu của một gia đình mới mà còn là nơi hội tụ các giá trị văn hóa, trật tự xã hội và lòng tôn kính tổ tiên được duy trì qua bao thế hệ. Hôn nhân một vợ một chồng và người phụ nữ cư trú bên nhà chồng là quy tắc nền tảng, với chế độ phụ quyền được khẳng định và quyền tự do tìm hiểu dành cho thanh niên, nhưng vẫn chịu sự giám sát của gia đình và cộng đồng. Điều đặc biệt trong phong tục cưới là vai trò then chốt của ông cậu cô dâu như một người kết nối giữa gia đình. Khi nhà trai muốn dạm hỏi, họ không trực tiếp mang lễ vật đến nhà gái mà thông qua ông cậu, người sẽ đảm trách việc trao xính lễ và phân xử các thủ tục cưới hỏi. Cùng với đó thì việc cấm kết hôn trong phạm vi 3 đời cũng là quy tắc nghiêm ngặt nhằm bảo vệ dòng máu và cấu trúc gia đình. Nếu vi phạm sẽ bị coi là loạn luân và có thể bị xử phạt theo lệ làng. Đáng chú ý là khi cô dâu quá tái giá, con cái và tài sản trước đó vẫn ở lại dòng họ chồng cũ chứ không được mang theo. Điều này cho thấy rõ bản chất phụ quyền của hệ thống xã hội. Các nghi lễ kết hôn được tiến hành nghiêm túc, gồm có dạm hỏi, hỏi tuổi, lễ ăn hỏi, đón dâu và lễ lại mặt. Tùy theo từng nhóm Lolo mà có một số khác biệt nhỏ. Chẳng hạn như nhóm Lolo đen thì sau đám cưới 3 ngày, gia đình chú rể phải đem lễ vật sang nhà gái lại mặt, còn cô dâu sẽ tiếp tục ở nhà bố mẹ đẻ trong vòng 2 năm trước khi chính thức về nhà chồng và phải làm tròn bổn phận của người đã có chồng. Nếu không, gia đình nhà gái có thể phải bồi thường lễ cưới. Trong khi Lolo Hoa thực hiện lễ lại mặt sau 3 ngày, sau đó cô dâu chính thức bắt đầu cuộc sống bên gia đình chồng. Vì vậy, hôn nhân của dân tộc Lolo không chỉ là liên minh giữa hai cá nhân mà còn là sự kiện kết nối hai dòng họ, đồng thời gìn giữ cấu trúc cộng đồng. Việc duy trì chế độ một vợ một chồng, nghiêm cấm hôn nhân cận huyết thống và các lễ nghi cưới truyền thống đã góp phần làm nên tính bền vững và đậm đà bản sắc của gia đình Lolo. Chính trong những nghi lễ ấy, ta thấy rõ sự hòa quyện giữa tình yêu, trách nhiệm và niềm tự hào dân tộc. Kiến trúc truyền thống đặc trưng. Đặc trưng nổi bật của kiến trúc Lolo là sự gắn bó chặt chẽ giữa con người và địa hình tự nhiên. Họ thường dựng nhà dựa vào sườn núi để tránh gió bão, tận dụng ánh sáng và độ dốc để thoát nước. Hai kiểu nhà phổ biến là nhà sàn và nhà trình tường đất. Trong đó, nhà trình tường là kiểu nhà độc đáo với tường đất được nện dày, chắc chắn, giúp giữ ấm vào mùa đông và mát mẻ vào mùa hè. Ngoài ra, gỗ làm nhà cũng phải là loại gỗ tốt và bền để sử dụng được lâu dài, như là thông đá hay là sa mộc. Còn mái ngói buộc phải là loại ngói âm dương với 2 mái chính và 2 mái phụ. Bên ngoài ngôi nhà thường được bao quanh bởi những bức tường đá xếp tay, không cần chất kết dính nhưng lại vô cùng kiên cố. Cấu trúc bên trong ngôi nhà phản ánh rõ ràng quan niệm về trật tự, vai vế và tín ngưỡng của cộng đồng. Nhà có 3 gian chính, với gian trung tâm vừa là nơi sinh hoạt chung, vừa là nơi đặt bàn thờ tổ tiên. Gian bên trái được dành cho ông bà và cha mẹ, thể hiện sự tôn kính và gìn giữ truyền thống.
còn gian bên phải dành cho con cháu và người trẻ, thể hiện một sự phân chia không gian theo chiều dọc của thế hệ, vừa rõ ràng vừa ấm cúng. Ở phía trên, gác mái thường được dùng để tiếp khách hoặc là lưu trữ lương thực, củi và cỏ khô, cho thấy sự thích nghi khéo léo với đời sống canh tác tự cung tự cấp. Ngoài ra, cầu thang để đi lên gác cũng khá đơn giản, được đóng bằng gỗ hoặc là tre, có 9 hoặc 11 bậc, tùy theo từng nhà có thể nhiều hơn hoặc là ít hơn, nhưng thang bắt buộc phải là số lẻ. Nhà sàn của người Lolo cũng rất độc đáo khi được chia thành 2 tầng với 7 gian, bao gồm 3 gian chính và 4 gian phụ. Trong đó, tầng dưới được dùng để đựng dụng cụ làm nông và sinh hoạt như là cuốc, cày, xẻng, vân vân, đồng thời cũng là nơi đặt bếp để nấu rượu hay là thức ăn cho lợn. Ngược lại, tầng trên mang ý nghĩa thiêng liêng hơn với 3 gian chính và 2 cửa. Ở đây bếp lửa luôn đặt gần cửa, vừa tiện lợi trong sinh hoạt, vừa mang tính biểu tượng, khi mà lửa không chỉ để nấu ăn mà còn là linh hồn của ngôi nhà, nơi cả gia đình quây quần trò chuyện và giữ hơi ấm trong những đêm đông giá lạnh. Vì thế, ngọn lửa ấy không bao giờ được tắt. Người Lolo giữ nó bền bỉ bằng cách ủ than trong tro để sưởi ấm và duy trì mạch sống của gia đình. Có thể thấy, mỗi tầng và mỗi góc của căn nhà đều gắn với một chức năng cụ thể nhưng lại không hề cứng nhắc. Nó lưu giữ ký ức tổ tiên, phản ánh cách tổ chức xã hội truyền thống và biểu đạt một thế giới quan coi trọng nguồn cội, gắn bó với đất đai và thiên nhiên. Hoạt động du lịch cộng đồng. Với việc tận dụng địa hình và các di sản xung quanh khu vực, thì bên cạnh các hoạt động nông nghiệp, người Lolo còn làm thêm các công việc kinh doanh khác như là du lịch cộng đồng để vừa bảo tồn văn hóa, vừa mở ra cơ hội phát triển kinh tế. Trong những năm gần đây, làng Lolo Chải đã dần trở thành điểm đến trong mơ của nhiều du khách muốn tìm đến một miền cổ tích nơi cực Bắc. Ngôi làng nằm lọt thỏm giữa những triền núi đá, các con đường quanh co và đặc biệt là những ngôi nhà chỉnh tường vàng ấm áp đã tạo nên một cảnh sắc vừa bình yên vừa độc đáo. Không gian ở đây không bị bê tông hóa ảo ạt như nhiều nơi khác, để du khách có thể chiêm ngưỡng vẻ đẹp truyền thống của miền biên viễn một cách trọn vẹn nhất. Mô hình homestay ở Lolo Chải không chỉ dừng ở việc cung cấp chỗ ngủ mà là trải nghiệm sống chung cùng với người bản địa. Những địa điểm như là Lolo Time, nhà cổ Lolo hay là các gia đình khác trong làng đều được cải tạo từ nhà truyền thống, giữ nguyên kết cấu truyền thống, sử dụng vật liệu tự nhiên, đồng thời bổ sung tiện nghi cơ bản để khách vừa thoải mái vừa không mất đi cảm giác mộc mạc. Du khách khi ở đây không chỉ ăn, ngủ, nghỉ mà còn được hòa mình trong các hoạt động hàng ngày như là cùng chủ nhà nấu những món ăn dân tộc, thử trang phục truyền thống, học thêu hoa văn hay thổi kèn và đánh trống đồng trong những dịp lễ hội. Hoạt động này giúp cho người Lolo có thêm nguồn thu nhập, giảm bớt gánh nặng kinh tế và quan trọng hơn là tạo động lực để cộng đồng gìn giữ những giá trị truyền thống. Nhìn chung, người Lolo ở Việt Nam không chỉ là một tộc người ít ỏi còn sót lại giữa miền biên viễn, mà còn là một mã di truyền sống của lịch sử di cư và giao thoa văn hóa Đông Nam Á lục địa. Trong vòng tay của núi đá Tuyên Quang và Cao Bằng, bóng dáng của họ như một tấm ảnh cũ đã ngả màu theo thời gian, nhưng càng nhìn lại càng thấy rõ những đường nét độc đáo. Trên đây là những thông tin về người Lolo. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.